Cắt thế nào? Thế này còn gì nữa? Nó muốn cắt mỗi luống này thôi nhỉ? Cắt đấy rồi. Anh ơi, xong hộ em nhấc một rổ rau vào trước nhé. Anh đổ nốt cái này đã. Để cái rau này anh cho xuống dưới nhé. Xếp bằng nhau. Để đây nhé. Không, để theo chiều. Để chiều. Xong rau khác hay để chiều kia. Rau đây. Con rau này. Em cầm luôn cái gọn. Được rồi.
phải bác. Đó. Em muốn ăn đâu đi? Đây này, rau muống hay rau ngọt táng này. Tốt nhờ. Lấy đi. Nó dài ấy, kéo. Dài đấy. Ý là không ra đường nhá. Thì với nhặt lá thì xào. Đấy, ít nhặt dao này vào túi đi. Dao nào? Túi. Nữa đi, cho nhiều vào. Đây, cô nhắc. Đấy, đấy. Chìm vào túi lắm. Rau ngon nhỉ? Ngon lắm, danh chủ mua. Ngon trong đây à? Ngon, đầy rau muống nữa cả. Rau muống này non nhỉ? Cái này là bao tiền? Chú lấy cho chú một ít rau đây. Đây rau ngót này. Rau đay. À, rau đay. Rau đay này là ngon đấy. Rau đay này mà nấu canh cua thì tuyệt vời đấy. Cho gói 1 mắm nhá. Gói vào mua đi. Cái này nhặt lá. Rồi. Này dài quá. Bằng này thôi, đấy nhiều quá tí lại hết phần của người khác nhỉ. Lấy. Này sữa nó có nhiều. Để ăn mát mà. Rồi, con sách đi. Đấy. Đấy, số voi sách gì? Túi đậu ấy. Hết rồi á? Đi đi. Rồi của chú đây. Voi đi thôi nhỉ. Móc lên xe mình thôi nhỉ. Ok. Thôi chú về nhá. Mình cũng lâu lắm không được ăn mì tơi mà. Mình tơi mình lấy. Ba Duyên mua hồ kiểu. Chị bán quả à? Ừ, chị bán quả. Đây ngồi bên này nữa. Ai ơi. Đẹp rồi. Có ai vào đây? Chắc không? À, Tiêu có thử khác không? Chưa. Quả này là quả tay chua. Con thấy cơ mà. Con thấy.
Hello. Ba làm món gì đây? Cá, cá kho, vịt luộc nhé. Nó có ăn không? Cho cả thịt theo á. Ừ, cho cả thịt. Rồi tí nữa cho chuối vào. Thích không? Thích không? Đấy. Thế bao giờ mới hộ được ba nhỉ? Hả? Thích rồi. Đây này, tí ăn con vịt nhá. Nhá, nó ăn con vịt không? Rau hay xào được. Sao anh? Chín là nhấc xuống. Hạt nhé.
Thịt trời ngon thế. Không ăn thịt đâu hả? Đến giờ người ta nghỉ ăn đi. Xong rồi thì nó phải rất nhiều ăn đi vào